mình đang ở Bali để tiếp tục cuộc phiêu lưu của mình ở Indonesia. Điểm đến tiếp theo của mình sẽ là vùng West Papua, là một nơi rất là hẻo lánh, rất là xa xôi, rất là xa đối với thế giới văn minh chúng ta. Tuy nhiên ở đó chắc chắn là hứa hẹn rất nhiều điều thú vị và rất nhiều điều kỳ thú. Và trước mặt mình là 4 chuyến bay. Bây giờ phải đi 4 chuyến bay để mới tới được đó. Và bây giờ mời các bạn đồng hành cùng mình trên chuyến đi này. Và bây giờ mình đang ở sân bay Sentani ở thành phố Jayapura, là thủ phủ bang Papua, để chờ chuyến bay tiếp theo là chuyến bay thứ tư. Hiện nay bây giờ là hơn 6 giờ sáng và theo lịch trình thì chuyến bay tiếp theo, chuyến bay thứ tư của mình sẽ khởi hành vào 2 tiếng nữa. Tuy nhiên các chuyến bay tới những vùng hẻo lánh như vậy diễn ra rất không thường xuyên và phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết. Nếu mà thời tiết xấu thì người ta có thể hoãn chuyến bay. Và nếu mà bạn không may chẳng hạn thì là bạn có thể thời tiết xấu mà bạn có thể ở đây 2-3 ngày cho đến khi trời quang mây tạnh, cho đến khi trời đẹp thì người ta mới bay được. Vậy nay trên bảng hiệu kia không có chuyến bay của mình mà không biết là chuyến bay này có diễn ra hay không. Bây giờ phải chờ xem thì như thế nào thôi.
Việc đầu tiên bạn phải làm xuống đây là phải đến đồn cảnh sát để xin một cái giấy gọi là giấy thông hành, cái travel permit. Tại vì đây là một vùng rất hẻo lánh, do vậy mà khi người nước ngoài đến đây thì cảnh sát muốn biết cụ thể họ đi đâu và họ tới những nơi nào. Đây là đồn cảnh sát, và cảnh sát họ rất là niềm nở, họ rất thân thiện. Ấn tượng đầu tiên khi đặt chân đến thành phố này là mình cảm thấy đây là một cái vùng đất hoàn toàn khác so với những cái vùng đất khác của Indonesia. Cảm thấy như là lạc vào một thế giới khác, nhưng mà sang một quốc gia hoàn toàn khác. Bây giờ tranh thủ ăn trưa một chút, cả ngày hôm nay chưa ăn cái gì. Và đây, cái nồi mỡ này không khác gì là mỡ ở châu Phi. Cho món ăn rất là ngon, đặc biệt là khi đói. Và người dân ở đây nghệ ăn bằng tay. Còn đây là món lá sắn muối. Ăn không chua mà đắng thì nhiều hơn. Guatemala là một thị trấn nhỏ nằm ở dưới thung lũng Baliem. Và xung quanh đây có rất nhiều bộ lạc sống. Và nơi đây sẽ là đại bản doanh mình sử dụng để đi thăm những bộ lạc sống xung quanh đây. Và như các bạn thấy thì trong thành phố này chúng ta đã nhìn thấy những người bộ lạc đầu tiên. Chúng ta rất dễ nhận ra điều đó qua ngoại hình của họ. Ở Papua, việc nhai trầu cũng là một việc rất là phổ biến. Đời đông phụ nữ nhai trầu rất là nhiều. Và những sạp hàng bán trầu như này bán ở khắp mọi nơi. Thị trấn Waimanai có một cái trung tâm mua bán và tất cả những người dân của các làng bản sống xung quanh đây đều tới đây để mua sắm. Ở thị trấn này các bạn có thể thấy là đa số mọi người dân đều là người thổ dân, đều là người của bộ lạc sống chung quanh đây hoặc là họ di cư về đây. Còn người Indonesia, người bản địa cũng có, nhưng mà cũng khá là ít, không nhiều lắm. Ở đây chủ yếu là người ta ăn thịt lợn là chủ yếu, rất nhiều thịt lợn. Berapa satu? Kalau yang ini? 150. This is 150. 150. For this one. This one 150 for that one. Yeah. Ok. Một cái miếng này là 150.000 ruby, là khoảng tầm 10 đô. Wow. This pig? No, it's not pig. Ini apa, Mang? Oh, this is dog. This is dog. Yeah. Và gần này bán một loại thịt mà không phải là thịt lợn. Các bạn biết là thịt gì không? Thịt chó. Mình cứ nghĩ là người Indonesia và người ở đây không ăn thịt chó, nhưng mà họ cũng ăn thịt chó. Kita dari kampung. Có một điều rất thú vị ở thị trấn Waimanai nói riêng và cái vùng đất của người Papua này nói chung là ở đây tuyệt nhiên không có rượu chè gì, không có rượu bia gì hết, bị cấm hoàn toàn. Tuy nhiên đôi khi các bạn vẫn thấy một vài người đàn ông say trên đường phố, đó là do họ tự nấu rượu và tự uống nên là say xỉn. Và đây là một trong những ví dụ như vậy. Cái cảm nhận ban đầu của mình và cũng là cái lời nhận định của rất nhiều người là người dân đây rất là thân thiện. Tuy nhiên những người đàn ông mà say xỉn này cũng rất phải cẩn thận, tại vì họ có thể cướp bóc hoặc là trấn lột, họ có thể có những hành động không thể kiểm soát được, do vậy mà nên tránh xa ra.
Như bạn thấy thì là phương tiện ở đây chủ yếu là xe máy. Ô tô đương nhiên cũng có nhưng mà có vẻ không được nhiều lắm. Có một điều thú vị là hàng hóa ở đây rất là đắt đỏ. Lý do đơn giản là họ phải lấy từ đất liền, họ phải lấy những thành phố lớn khác của Indonesia về. Do vậy mà tất cả mọi thứ ở đây rất là đắt. Hoa quả rồi lương thực thực phẩm. Nói chung đây họ cũng có rất nhiều đồ vật. Đậu cũng là một thức ăn rất phổ biến ở đây, lấy rất nhiều đậu. Và cả giá đỗ nữa. Chung ở đây thì là đồ đạc không thiếu gì, cái gì cũng có cả, hầu như cái gì cũng có cả. Nhưng mà chỉ có điều đắt đỏ hơn một chút so với những thành phố khác của Indonesia. Và các bạn thấy là những người chủ ở đây không phải là người bản địa, người thổ dân, mà là chủ yếu là người Indonesia. Ở đây có một quả rất là thú vị, giống quả mít nhưng mà không phải quả mít. Chúng ta đang đi thăm ngôi chợ của người bản địa ở đây. Đây những cái nông sản mà họ tự trồng được và sau đó thì là mang ra chợ bán. Rất nhiều loại rau quả cũng khá giống ở Việt Nam. Đây có rau muống này, còn lá sắn. Đây lá quả đu đủ người ta cũng mang ra người ta bán. Đây còn khoai môn nữa. Và nghe nói là khoai môn là một trong những món ăn rất là phổ biến ở đây. Đấy quả mít. Mít rất là to, thơm nức nở luôn. Những người bán hàng ở chợ này chủ yếu là người dân của các bộ lạc sống xung quanh đây. Chỉ hiếm khi thấy có người Indonesia, hoặc nếu mà có thì là khách hàng thôi. Ví dụ cô này chẳng hạn, cô theo đậu hồi phải là người khách hàng. Chợ này so với các chợ ở bản địa của các bộ lạc ở châu Phi thì rất là hiện đại và đẹp đẽ hơn nhiều. Papua. Ở đây các bạn có thể mua đồ lưu niệm như cái túi này, Papua. Họ làm bằng len, thêu rất là đẹp. Papua. Oh, I mean, the Cuban. Yeah. This Cuban flag. Not Cuban. It's like I don't know, local flag like this one. Local flag. Yeah, the flag for. Cau ở đây các bạn thấy đấy, bạt ngàn cau. Các bạn thấy ở đây có rất nhiều cau, họ bán rất nhiều và cái việc nhai trầu rất phổ biến. Tuy nhiên có một điều đặc biệt là người Indonesia ở đây họ không nhai trầu mà chỉ có người bản địa, người Papua thôi. Ở thị trấn Wamena này mình thấy chỉ có một vài cửa hàng của Trung Quốc, không nhiều lắm. Có lẽ là cái nơi này quá là hẻo lánh, quá là khó tới đối với người Trung Quốc nên là họ chưa tới, có thể họ chưa tới, có thể trong tương lai chẳng hạn. Nơi trở thành một cái điểm du lịch rất nổi tiếng và lại tràn ngập người Trung Quốc. Đây là các sản phẩm người ta làm thủ công. Những khăn rất đặc trưng của phụ nữ ở Papua.
Và có một điều rất quan trọng bây giờ mình phải làm đó là tìm một cái tour guide, có nghĩa là người hướng dẫn mình để đi thăm thú những vùng xung quanh này. Tuy nhiên tour guide này có rất nhiều và có rất nhiều văn phòng du lịch ở khắp Indonesia, họ tổ chức các tour như vậy. Và cái giá các bạn biết không, giá thì kinh khủng luôn, giá khoảng tầm 3.000 trở lên cho một cái tour khoảng 3-4 ngày ở đây. Và có một cái bí quyết mình hay sử dụng khi du lịch đó là nếu bạn muốn đến nơi nào đó để thăm thú thì các bạn hãy đến đó, đến nơi cần đến đó để đặt tour ngay tại đó thì nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều, chứ đừng đặt tour ở những cái vùng khác. Và tuy nhiên khi đây hỏi thì là tour ở đây cũng khá là đắt, có rẻ một chút so với những tour khác nhưng mà vẫn còn rất là đắt, khoảng tầm 2.000, 2.500 cho một cái tour khoảng 2 ngày. Các bạn có thể tưởng tượng được không? Do vậy mà bây giờ mình đang suy nghĩ khả năng là độc lập tác chiến đi một mình, hay là tìm cách tìm một người nào đó khác nữa mà có thể có những dịch vụ rẻ hơn một chút để có thể đi thăm thú những cái bộ lạc ở xung quanh đây. Và nếu các bạn đang có thắc mắc về chi phí, về vấn đề kinh tế thì là bật mí các bạn một chuyện như này: YouTuber không hề giàu chút nào cả, nhất là những YouTuber như mình đi làm về du lịch. Tại vì là chi phí phải đi lại rất là cao. Nếu mà may mắn ấy thì có thể là đủ tiền để trang trải cái phí đi lại thôi, chứ còn nó đừng mong gì là giàu, chứ đừng nói là lãi hay là làm một cái bất kỳ cái gì đó cả. Mình làm tất cả cái này đều là vì cái sở thích cá nhân của mình thôi, là cái đam mê cá nhân của mình thôi. Do vậy mà mỗi khi đặt tour hay làm một cái gì đó liên quan đến tài chính thì cũng phải cân nhắc. Có một điều nữa mình cũng suy nghĩ rằng là giá sinh hoạt ở cái vùng này khá là rẻ so với các quốc gia khác. Ở Indonesia nói chung là cuộc sống rất là rẻ. Do vậy mà một cái giá tour cao như vậy là không tương xứng lắm đối với cái thực chất cuộc sống ở đây. Thế nên là mình cũng không ủng hộ cái điều đó. Và đây có thể nói là cái giá tour cao nhất mà mình đã từng được nghe trong toàn bộ các cái hành trình du lịch của mình từ trước đến giờ. Không nước nào mà đắt như ở đây cả. Các bạn có biết đây là nơi nào không? Đây là nơi nghỉ ngơi giải trí của những người dân Papua ở đây. Trông rất giống như bến xe bus nhưng không phải. Bên cạnh đó thì những chàng trai này còn mang nồi niêu và củi ra đây để nấu, uống cà phê cùng nhau. Còn vài mét cách đó thì là họ còn chơi đàn và guitar nữa. Rất là thú vị. Cuộc sống ở đây có gì rất là thanh cảnh, rất là bình thường, rất là giản dị và họ cũng rất yêu đời. Có vẻ như vậy, đấy là cảm nhận đầu tiên của mình. Mama. Mình vẫn không thể tưởng tượng được rằng mình đang ở châu Á, đang ở Indonesia. Vùng đất châu Á này có một cái gì đó rất là châu Phi. Chính cái sự pha trộn này có thể đó là một cái nguyên nhân làm nên cái sức hấp dẫn, cái sự thu hút của cái nơi này. Và chắc chắn trong những ngày tới là cuộc hành trình của mình ở đây là hứa hẹn rất nhiều điều thú vị. Còn đây là khách sạn mình sẽ ở trong những ngày tới ở thung lũng Baliam ở vùng Papua này. Đây là khách sạn duy nhất mà bạn có thể đặt được trên mạng. Cô chủ rất là dễ mến. Giá một phòng ở đây là 15 đô một đêm. Đây thực ra là một nhà trọ cho những người du lịch ba lô. Tuy nhiên đây là một vùng rất hẻo lánh, do vậy mà khách du lịch tới đây rất là ít. Theo lời kể của cô chủ ở đây thì một tháng khách sạn này chỉ có vỏn vẹn 1 đến 2 khách. Tháng nào cao điểm, những mùa lễ hội thì có đông hơn một chút thôi. Ví dụ trong phòng mình giờ có 4 giường, tuy nhiên chỉ có mình là người duy nhất là khách ở đây. Nếu mà tính từ thời điểm xuất phát từ khách sạn ở Bali thì đúng hơn 24 giờ, đúng hơn một ngày sau mình mới tới khách sạn này. Bây giờ là khá là mệt mỏi, thế nên là sẽ đi ăn uống một chút, nghỉ ngơi một chút rồi là mai tính tiếp. Nhưng mà khả năng mình thiên hướng về cái
chiều hướng là sẽ đi độc lập, sẽ đi một mình mà không có tour guide, không có người hướng dẫn. Poga. Ini dari ini kah? Ya bang atau dari Vietnam. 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 Mình nghĩ rằng là các bạn nghĩ sao khi mà bây giờ một số người ở trong cái bộ lạc thì họ trỗi dậy cái bản năng, cái tính của họ từ ngày xưa, thì không biết thế nào nhỉ? Thì chắc là các bạn không còn view để xem nữa thôi.